minutes and 64 minutes, solid ice and liquid water coexist at 0 degree. Compare and contrast during this time the internal energy of solid ice to that of an equal mass of liquid water. Ở cái quá trình melting này có hai thứ cùng tồn tại là solid và liquid. Hỏi internal energy của cái đứa nào cao hơn? Internal energy. Internal energy là gì? It is the total energy of kinetic molecular potential energy. Internal energy is the sum of kinetic and molecular potential energy of all molecule and a particle. Khi mà nó melt ra, nó trở thành water thì potential energy sẽ nhỏ đi nha. Cho nên thầy đang nghĩ là internal energy của water sẽ nhỏ hơn là internal energy của ice. Nhưng mà mình supply vào trong cái ice này để break cái bond. Break cái bond tức là mình làm tăng hay giảm potential. Thầy đang nghĩ là tăng potential. Break cái bond của các molecule tăng potential của nó hả? Hóa ra là intermolecular potential energy của water thì lớn hơn nha. Khi mình break cái bond thì kiểu như là mình có supply energy cho nó hay không mà tự nhiên potential tăng lên nha. The intermolecular potential energy of water is higher than that of ice at 0 degrees Celsius due to the difference in molecular arrangements and resulting strength of intermolecular forces between water molecules in the two phases. Key factor: hydrogen bonding in ice. In ice, water molecules form a structure, hexagonal lattice, where each water molecule is hydrogen bonded to 4 neighboring molecules in a stable, fixed position. Okay, hexagotic water, like this. Here, each tiny, the yellow ball here represent the hydrogen, huh? Each hydrogen is bound to the 4 neighboring oxygen molecule, and vice versa, like this. The red dot here are the hydrogen bond with the neighboring oxygen. Hexagon fly in the water molecule. This is ice, lattice. This crystallized structure minimizes the potential energy. Oh, that's the key. Minimizes the potential energy. As the molecules are arranged in an optimal way for maximizing hydrogen bonding, creating a highly stable, low energy configuration. Whereas the molecular arrangement in liquid water, when ice melts into liquid water, the rigid lattice structure breaks down, allowing the molecules to move more freely. Although hydrogen bonds still exist in liquid water, they are constantly breaking and reforming due to the increased molecular interaction motion, leading to a less orderly structure. With less structure arrangement means that water molecules in liquid phase are, on average, closer together and experience higher repulsive forces, raising the potential energy compared to the solid phase. Tức là thầy copy cái này em nếu mình muốn đọc thêm ha. Thực tế cũng chẳng muốn đọc. Khi mà water nó frozen lại tạo thành ice thì thực ra cái volume nó tăng lên nhé. Tức là average distance giữa các molecule nó tăng lên. Ok, the point mình phải nhớ được cái này thôi, không nhớ được thì mất điểm thôi. The intermolecular potential energy of water molecule is higher than that of the ice molecule. Okay, while the kinetic energy of molecules, kinetic này tất nhiên là mình có thể tính total ấy, tại vì internal là total of the two substances are the same.
due to the same temperature. Therefore, the internal energy of water is higher. Nói tóm lại là khi mà nó froze tạo thành ice, nó sẽ tạo thành một cái lattice sao cho cái energy nó là minimum ha. Còn đối với water thì các cái hydrogen bond đó liên tục bị phá vỡ và tái tạo khi mà các cái molecule tương tác với nhau và nó có nhiều freedom hơn. Water molecule on average closer together experience higher repulsive force, raising potential energy. Các molecule này đẩy nhau mạnh hơn. Cái distance, average distance thì là shorter ha. Rồi, hết các câu này ra. Thêm một câu trong đề số 22. Đề số 22 là đề ở Asia nhé, là Việt Nam mình có trong đó đó. Còn 21 này là cho Europe này. Ok, khác liền ha. Nhưng mà là liên quan đến idle gas. A fixed quantity of 4.5 times 10⁻³ mole of air is compressed at a constant temperature. The graph shows the variation of pressure P with the volume in the air. It looks like a reciprocal function because this graph represents the relationship PV equal nRT. When the temperature is constant, P is inversely proportional with volume, 1 over the volume here, and nRT are either coefficient. This is a reciprocal function like y equal a constant m, such as 10, and multiply with 1 over x. This is the graph. Suggest whether the air behaves as idle gas during this change. To answer this question, we need to test this formula, which means we can take any point on the graph, such as this point, and this point, take the point, that's easy to read the value. At this point, we have P1 here, which is 3 times 10 to the power 5 Pascal, and volume here, volume 4. And then the value here, we have P2. P2 is this point, which is 1.5, 1.5. Sorry, it's P2, not P1. P2. And then another volume is 8 here. So if this gas is ideal, this equation must be what's it called, valid. This equation must be valid, meaning that P1 times V1 must be the same as P2 times V2 when this temperature is constant. Do we have that information, constant temperature? The graph shows the variation during this change. Here, constant temperature. Đó, cái P1 times V1 equal P2 times V2 là mình derive, mình có được từ cái việc là constant temperature từ idle gas law này. Tức là nếu mà temperature là không constant thì không có được cái P1 V1 equal P2 V2 nhé. Ok. Mình test thử này. P1 là 3 nhân 10 mũ 5. Thực ra mình không cần viết cái scale 10 mũ 5 hay là 10 mũ trừ 5 vào cũng được. Nói chung là có thể lấy số 3 để mình test thôi mà nhá. 3 nhân với 4 này. Pressure là 3, volume là 4 này nhá. Còn tại cái vị trí thứ 2 này, vị trí thầy gọi là B, là vị trí A. Đó. Thì pressure là 1.5 này. Volume là 8 này. Hai cái này nhân vào nhau có bằng nhau. 3 nhân 4 12. 1.8 12 bằng nhau này ha. Đó, 12 bằng nhau. Có nghĩa là đây là idle gas. Và mình trả lời yes, this gas is ideal because the product of pressure and volume is always the same during the process. And mình có thể give example Example là 3 times 4 equal 1.5 times A như lúc nãy đó. Okay. Yes, this gas is ideal because the product of pressure and volume is always the same during the process, in which temperature is always
the same ha. For example, cái phần for example này thậm chí em không viết cũng được nha. Ở đây thì thầy sẽ viết đầy đủ cái scale của nó vào luôn, tức là 3 x 10 mũ 5 là pressure ha, 3 x 10 mũ 5 Pascal. Volume là 4 nhân với 10 mũ trừ 5 này. Mình lấy cái scale ở các cái axis này mình sắp vào nhé. Thì nó bằng với 1.5 nhân 10 mũ 5 nhân với lại là 8 nhân 10 mũ trừ 5. Ok, đó là example thôi. Chắc lại không nói example, nói cái câu trên paragraph trên này đủ rồi nhé. Châu Âu nó nghĩ là châu Á tài giỏi lắm nên cho đề khó. Calculate temperature of the air. Dùng formula trên này thì viết này, PV equal nRT này, cái number of mole mình biết không? 1.5 10 mũ trừ 3. Đây rồi, đây là number of mole này. Rồi, dùng formula này là ra liền ha. Temperature of air. PV equal nRT, mình đang tìm temperature T, nó sẽ bằng PV chia cho nR. Nhớ cái scale nhé, chọn một số bất kỳ, thì chọn số 3 x 10 mũ 5 ấy. Đó, V là 4 x 10 mũ âm 5 này. N là con số để bài cho 4.5. Đâu rồi, 4.5 x 10 mũ trừ 3, tức là millimole đó. 10 to the power negative 3 mole and all the ideal gas constant 8.131. Mình tập dùng booklet để quen vị trí nó nằm chỗ nào ha. Làm nhiều thì mình sẽ nhớ luôn số này. Mà nếu ráng nhớ được nhưng không nhớ được cứ tra booklet. 320/89. Outline how the kinetic theory of gases relate observable properties of gas to the motion of molecules. Kinetic theory of gas. Cái main idea của kinetic energy of gas này, internal energy, kinetic, đây. The main idea is that the gas is composed of molecule, tiny particles, which are very small compared to the distance between them. Okay, meaning the density is low. There's huge, vast distance between these tiny particles, and they are always in motion, in random, in all directions, and that movement, chaotic movement of the molecule in all directions, is called Brownian motion. Here the assumption of ideal gas, Leno, large number of particles, elastic collision between particle and walls, negligible particle volume compared to container volume, and no intermolecular forces except during collisions. Đó, toàn bộ cái topic thermal summary lại còn có 10 cái trang thôi, khá là ngắn gọn thôi. How the observer property of gas relate to the motion of molecule. Outline, okay. That outline is the temperature of the gas is proportional to the average kinetic energy of molecules. And secondly, a gas creates pressures on walls due to the collisions and transfer of momentum of the molecules which move randomly ha. Đó là hai idea chính để mà relate giữa cái gọi là microscopic property motion của molecule and macroscopic tức là temperature và pressure ha. Hai cái outline, hai idea như vậy, hai điểm ấy. Collision và transfer momentum. Pressure P, volume V, and temperature T measure for fixed mass of gas. T is measured in degrees Celsius. The graph shows the variation PV with T. The mass of the molecule of the gas is 4.7 times negative 26 kg. Take the unit of PV in fundamental SI unit. Câu đầu tiên này thực ra là topic 1 chứ phải topic 2 thermal này đâu. Unit ha, PV. P là pressure tức là unit của nó là Newton per meter.
Newton per meter square, sorry, square nhá. Pressure này bằng force chia cho area ha. Nhân với volume là meter cube ha. Thì mình sẽ có Newton nhân với meter thôi, tại vì là 3 minus 2 này thì là meter thôi nhá. Ok. Mà Newton là unit của force. Force thì bằng Newton second law of mass nhân với acceleration, với tương lai với acceleration đó. Đây, force thì bằng mass nhân acceleration. Cho nên Newton này sẽ bằng kg meter per second square nhân với cái meter đằng sau này nữa này. Sắp tới answer cuối cùng rồi đó. Câu này dễ. Kg meter nhân meter là meter square ha, per second square. Done. The knowledge that we answer the question is basically the same. Whether the gas act as ideal gas, according to this graph, the product PV is proportional to T. This is 4 Kelvin, that product is 4. When the temperature is 0, the line almost passes the origin, but not exactly origin, ha. Đây là degree Celsius nha, không phải Kelvin. Cho nên nếu như mà graph là Kelvin, mình có cái ideal gas law là vậy này, P nhân với V bằng nRT. Có nghĩa là cái product PV này, cả hai thứ này luôn ha, nó proportional với temperature. Mà temperature này là Kelvin nha. Cho nên nếu như graph này là Kelvin, còn cái vertical axis này là PV thì nó sẽ là graph như vậy, đi qua origin ha. Nhưng mà cái graph của mình không phải là Kelvin mà là Celsius. Chết là tay gom hết rồi. Celsius thì tức là Kelvin mà trừ đi 273 ha. Ví dụ như 273 Kelvin thì bằng với 0 Celsius. Ok. Cho nên là cái graph của Celsius đấy, đây là Celsius này, đây là PV này, thì nó sẽ như vậy. Để cho khi mà extend ra, vẽ không có được đẹp lắm ha, ý là không đủ chỗ để vẽ. Extend ra này thì cái vị trí này là 0 Kelvin, tức là âm 273 degree Celsius này ha. Đó, âm 273 đấy. Được chưa? Cho nên là cái graph mà đề bài cho chưa biết nó đi theo graph mà đề bài cho như vậy đó, nó là straight line này, và khi mà extend nó ra thì tức là khi mà âm 273 nhìn này không có vẻ âm đúng không? Khi mà temperature tới âm 273 mà nhìn vài kiểu như extend tới âm mấy, âm 5, âm 10 đó thì là 0 rồi. Nhưng mà thầy nghĩ cái answer người ta vẫn sẽ nói rằng là yes with the ideal gas nha, tại vì this is a straight line proving that the product PV is directly proportional with the temperature. Thầy đoán vậy, mặc dù graph này vẽ không đúng, đáng lẽ phải vẽ sao cho nó nên có cái extension và nó chỉ tới số âm 273 ấy. Nó không thuyết phục rằng đây khi mình extend là cảm giác giống như tới âm 10 là coi như là hết, nên là bằng không rồi ha. Nó phải âm 273 mới đúng cơ. Ok. Yeah. Nhưng mà answer vẫn là vậy. Yes, the gas is ideal because according to it is straight, which means that the product PV is proportional to the temperature, Celsius temperature. Wait. To the absolute temperature. It is supposed that the extension of the graph intercept the temperature exit at minus 237 Kelvin, degree Celsius ha. Yeah. Chết rồi, lộn nút. Thầy sẽ nhấn mạnh thêm chỗ này đó, minus. Suppose that. Mình có cái mass của cái gas này không? Có. Mass của molecule. Không,
Cái này mass của một molecule thôi, mình không biết cái mole number. Theo formula này thì nếu mình biết temperature mình phải biết nó mole number nữa. Người ta cho mass molecule này chắc là câu tiếp theo nữa chứ không phải là câu này. Calculate in gram the mass of the gas. Từ cái graph này mình lấy hai cái value của P, V và T, substitute vào formula này. Chắc là thầy phải make frame của formula này. Substitute P, V và T vào formula này mình sẽ tính được n number of mole ha. Sau khi tính được number of mole thì number of mole này formula của nó là mass chia cho molar mass. Molar mass tức là mass của 1 mole ha. Nhưng mà molar mass cái gas này là loại gas gì? Air hả? Molar mass. Mass of 1 mole. Thầy đang coi lại cái coi gas này là loại gas gì? Hydrogen hay là gì? Fixed mass, molecular mass, molecule, the mass of molecule là con số này. Mình tính ra cái number of mole là n này. Sau đó từ cái n đó mình tính ra cái number of particle, bao nhiêu cái particle, bao nhiêu cái molecule ấy thì sẽ bằng cái n này nhân cho Avogadro number ha. Mình sẽ có number of particle. Sau đó lấy cái number of particle này đem nhân với cái mass của mỗi một cái particle thì mình sẽ có total mass. Thì đó là cái cách làm bài này nhé. Ok. Không đơn giản nha. Rồi em tính đi, để viết cái formula lại bên này. Đầu tiên tính number of mole thì nó sẽ bằng PV chia cho RT ha. PV thì mình đọc value từ graph nha. Chọn value nào dễ đọc chỗ này này. Cái chỗ màu đỏ này dễ đọc này. Rồi ha. 5 nhân 10 mũ 2 nhé. Còn chỗ này là 60 này. 60 này phải convert sang Kelvin nhé. Rồi. Thì cái PV này là 5 nhân 10 mũ 2. Nhớ cái scale nha. Nhiều người bị quên scale này lắm á. Scale trên vertical axis ấy ha. R là 8.31 này. Temperature nhiêu quên mất là 60 phải không? 60. Đổi từ đi Celsius sang Kelvin cộng 273 nhé. Ok. Cái số này nó nằm lệch bên nhìn khó chịu. 5.2 10 mũ 2. Rồi. Tính ra n. Rồi em tính tiếp dùm thời đi, nhớ cái Avogadro number này là bao nhiêu rồi đúng không? Check bút lại đi, 6.02 nhân 10 mũ 23. Còn cái mass của each particle này nè, nó là 4.7 nhân 10 mũ âm 26 ha. 4.7 nhân 10 mũ âm 26. Rồi, tính ra xong nó kết quả thôi. Nè em đang tính vì sao coi này, phải 5.2 không? Coi lại trên này 5 thôi, phải 5.2 thầy gõ nhầm, sorry nhé. Trời, tự dưng nhớ sao nhớ thành 5.2. Đó là tròn 5 ấy, 5.0. Yeah, như vậy cái số mình cứ việc chỉnh lại giống như answer 5.1 thôi, gram thôi nhé. 5.0. Rồi, final answer cái mass sẽ là 5.1 gram. Tức là 5.1 nhân với lại 10 mũ trừ 3 kg. Ok. Rồi vậy đó.